Hello bé, đây là cái bàn phím cơ Era màu trắng, red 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 sweet nha. Nó sẽ không ồn như thằng blue này nó rất là ồn. Thằng red sweet này thì đúng ý em luôn, nó không có ồn. Màu trắng lại đẹp, phối màu vào cái máy tính này nữa. Rồi em mở hộp cho anh coi. Em mua cái này là vì bé đó. Mở hộp ở dưới. Đấy. Không mở cái này kéo ra. Đấy. Rồi. Màu trắng. Rồi. Khui hộp luôn. Kéo ra luôn bé. Đây có cái móc keycap này, móc keycap. Đấy. Đỡ hơn nữa không? Đỡ hơn xíu. Có sách hướng dẫn sử dụng mấy cái phím tắt vậy thôi. Đấy, màu trắng nó sẽ đẹp hơn màu đen. Đây. Màu đen thì nhìn cái góc phối màu nó không thích khoái lắm. Đây khi mà cái blue gõ rất là đanh, còn red nếu mà gõ nhẹ thì nó chỉ nghe tiếng rất là nhỏ thôi. Đó, thấy không? Nghe tiếng rất là nhỏ. Lại màu trắng nữa, nó phối màu cùng với cái bộ máy của mình nữa. Mặc dù không gian là khá là bừa nhưng mà ít ra nó cũng tô điểm vài cái màu sắc nhấn nhá thì nó cũng đẹp. Và bây giờ sẽ cắm để mà xem nó có đẹp không. Sau một hồi sử dụng thì mình cảm thấy là đầu tiên cái cảm quan sử dụng của mình thì mình thấy dây dẫn này nó rất là mềm luôn, mềm hơn so với những loại bàn phím trước mình từng sử dụng. Thứ hai là cái chất lượng build của bàn phím này cũng khá là tốt đấy. Những cái vị trí mà G này, những chốt gài này đó, nó êm cực kỳ luôn. Nó phủ cao su á, nó phủ chỗ này nó phủ cao su. Mình làm một tay nó hơi khó khăn đấy, chỗ này nó phủ cao su này, nó cực kỳ êm luôn. Phím bấm cũng cảm thấy rất là đã. Mỗi tội là mình đang dùng quen cái blue switch thì đang độ nảy nó khá tốt, còn cái red switch này thì độ nảy nó không cao bằng nhưng mà nó đỡ ồn hơn. Rồi đến với cái phần led bàn phím này thì mình đọc cái hướng dẫn sử dụng của nó thì đầu tiên là có cái Fn này với nút print screen này đó, thì nó sẽ chỉ là đổi màu thôi, đổi màu của cái logo này đó. Còn Fn với screen lock này thì là các chế độ led, nhưng mà mình chỉ đổi được cái led màu xanh thôi, không có sang chế độ 7 màu được. Mình làm hoài không thấy chế độ 7 màu đâu, cũng không thể đèn nền màu trắng đâu. Rồi Fn pay up là giữ để mà bật. Còn Fn và nút lên để sáng hơn, Fn và xuống để đèn tối hơn đó. Fn sang này để chậm này, Fn sang đây để nhanh hơn này. Mình thấy bàn phím này ok đó. Mặt trước phủ nhôm nữa. Tổng quan lại thì trong tầm giá vào khoảng 600-700 ngàn thì con này mình cũng khá hài lòng. Và video của mình đến đây là kết thúc nhé. Xin chào và hẹn gặp lại anh em.